chào các bạn. Đây là giọng hát Melo đuôi siêu to của mình nha mấy bạn. Cá này được hơn 4 tháng nha mấy bạn. Thì cái bảng đuôi nó đã to hơn cái thân của nó rồi. Tức là chiều dài từ cái đầu tới cái đuôi của nó nhỏ hơn cái bảng đuôi của nó nha mấy bạn. Nhìn mấy con cá này mà bơi mà phê ly luôn. Con nào như con ấy, rất là đều. Nhìn cái bảng đuôi nó lắc à, trời ơi, nhìn phê. Quá đẹp. Cá này gầy dựng 2 năm trời nó mới lên được cái bảng đuôi vậy nha mấy bạn. Bảng đuôi to và khó lắm. Nó rất là hấp dẫn luôn. Một cá sự kiện nó tung ta tung tăng. Vậy nha các bạn, xin chào các bạn.